Thu Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 16 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Những cáo buộc xoay quanh vấn đề liệu Trung Quốc có vi phạm nhân quyền hay không vẫn luôn là một đề tài gây tranh cãi trên trường quốc tế. Thế nhưng với Hoa Kỳ thì dường như mọi chuyện chỉ có một câu trả lời. Động thái mới nhất, Thượng viện Mỹ đã thông qua luật cấm nhập khẩu từ Tân Cương, Trung Quốc, đánh dấu sự nặng tay hơn trong các đòn trừng phạt kinh tế với Bắc Kinh. Trở lại với chiến trường Biển Đông, sau khi dậy sóng vì những lời chỉ trích qua lại giữa Mỹ, Nhật, Trung, câu chuyện đã đẩy lên cao trào khi báo cáo số liệu mới cho thấy Mỹ đã gia tăng đột biến việc giám sát tàu ngầm Trung Quốc ở Biển Đông. Mặc dù Mỹ bày tỏ lo ngại với sự phát triển đột phá về mặt công nghệ quân sự của Trung Quốc, nhưng nhóm nghiên cứu ở Mỹ lại hạ nhiệt nỗi lo khi tuyên bố phần lớn vũ khí của Trung Quốc là đạo nhái. Trở lại với cuốn sách trắng quốc phòng của Nhật Bản gây tranh cãi, lần đầu tiên Nhật Bản xóa Đài Loan khỏi bản đồ Trung Quốc. Trong lúc đó, Ngoại trưởng Trung Ấn có cuộc gặp tích cực về vấn đề biên giới căng thẳng. Những thông tin đáng chú ý khác, cảnh sát ráo riết truy lùng chủ mưu vụ ám sát Tổng thống Haiti. Người biểu tình Argentina xuống đường ủng hộ chính phủ Cuba. Hoa Kỳ chạy quảng cáo radio ngăn chặn làn sóng di cư từ Trung Mỹ. Covid-19 khiến gần 23 triệu trẻ em đình trệ tiêm phòng các bệnh nguy hiểm khác. Nghiên cứu mới giúp người bại liệt giao tiếp qua sóng não. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 16 tháng 7 ngay sau đây. Thưa quý vị, vào những ngày giữa tuần này, Hoa Kỳ lại tung một đòn trừng phạt kinh tế nhắm vào Trung Quốc. Cụ thể, Thượng viện Hoa Kỳ đã thông qua luật cấm nhập khẩu các sản phẩm từ khu vực Tân Cương của Trung Quốc. Đây được xem như nỗ lực mà Washington gọi là đấu tranh vì công lý trước cáo buộc diệt chủng với người Duy Ngô Nhĩ và các nhóm Hồi giáo đang diễn ra ở Tân Cương. Theo Reuters, đạo luật chống lao động cưỡng bức người Duy Ngô Nhĩ là một đạo luật chung nhận được sự đồng thuận nhất trí từ lưỡng đảng Mỹ với sự đề xuất từ Thượng nghị sĩ đảng Cộng hòa Marco Rubio và Thượng nghị sĩ Dân chủ Jeff Merkley. Cáo buộc làm tiền đề cho đạo luật này được Thượng nghị sĩ đề ra đó là hàng hóa được sản xuất ở Tân Cương được làm ra từ việc cưỡng bức lao động và do đó bị cấm theo đạo luật thuế quan năm 1930, trừ khi có chứng nhận khác của cơ quan chức năng Hoa Kỳ. Thượng nghị sĩ Cộng hòa Rubio đã buộc tội những động thái diễn ra ở Tân Cương, Trung Quốc là tội ác chống lại loài người và tuyên bố sẽ không cho phép các công ty được tự do kiếm lợi từ những vụ làm dụng khủng khiếp đó. Cùng lúc đó, Thượng nghị sĩ Dân chủ cũng đưa ra lập luận của mình rằng không một công ty Mỹ nào được hưởng lợi từ những vụ làm dụng này, không một người tiêu dùng Mỹ nào vô tình mua các sản phẩm từ lao động nô lệ. Mặc dù đã được Thượng viện Mỹ thông qua, nhưng dự luật còn phải được xác nhận ở Hạ viện trước khi nó được gửi đến Nhà Trắng để Tổng thống Joe Biden ký thành luật. Không rõ ngay lập tức điều đó có thể xảy ra không hay là cần thêm một khoảng thời gian nữa. Các đại diện từ đảng Dân chủ và Cộng hòa cho biết họ kỳ vọng biện pháp này sẽ nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ tại Hạ viện, bởi trước đó Hạ viện đã thông qua một biện pháp tương tự gần như được nhất trí vào năm ngoái. Đạo luật mới này là một bước tiến nặng tay hơn của Mỹ sau các lệnh cấm hiện có đối với cà chua, bông và một số sản phẩm năng lượng mặt trời từ Tân Cương, Trung Quốc. Chính quyền ông Biden hôm thứ Ba ngày 13 tháng 7 đã đưa ra một khuyến cáo cảnh báo các doanh nghiệp rằng họ có thể vi phạm luật pháp Hoa Kỳ nếu các hoạt động được liên kết gián tiếp với mạng lưới giám sát ở Tân Cương. Được biết, các nhóm nhân quyền, các nhà nghiên cứu, một số nhà lập pháp và quan chức phương Tây cùng với những nhân chứng sống từ Tân Cương đã tố chính quyền Tân Cương có hành vi cưỡng bức lao động bằng cách giam giữ khoảng 1 triệu người Duy Ngô Nhĩ và các dân tộc thiểu số theo đạo Hồi khác kể từ năm 2016. Bên cạnh các đòn trừng phạt kinh tế, Mỹ cũng thẳng thừng tuyên bố đối nghịch với Trung Quốc trên mặt trận Biển Đông. Sau một bài tuyên bố đanh thép nhắc lại lập trường phản bác mọi yêu sách của Bắc Kinh trên Biển Đông vào hôm 13 tháng 7, thì hôm qua, ngày 15 tháng 7, tờ South China Morning Post đã dẫn một báo cáo tiết lộ Hải quân Hoa Kỳ đã gia tăng hoạt động các tàu giám sát đại dương nhắm vào tàu ngầm của Trung Quốc ở Biển Đông từ đầu năm đến nay. Theo Tổ chức Sáng kiến Nghiên cứu Tình hình Chiến lược Biển Đông SCSBI có trụ sở tại Bắc Kinh, những tàu hải giám của Mỹ đã lần lượt xuất hiện trên Biển Đông, ít nhất là 161 ngày trên tổng số 181 ngày tính trong nửa đầu năm nay. Được biết, lực lượng tàu hải giám của Mỹ thường được sử dụng trong chiến tranh chống tàu ngầm, bao gồm 5 tàu là Victorious, Able, Effects, Loyal và Impeccable, đóng quân tại Nhật Bản. Tổ chức SCSBI tiết lộ mỗi tàu hoạt động trong khu vực hơn 10 ngày và đôi khi kéo dài tới 40 ngày, được triển khai lần lượt mà hầu như không có thời gian trống nào rời mắt khỏi các đối tượng.
Báo cáo cũng nêu rõ mục đích của Hải quân Mỹ là theo dõi động thái của lực lượng dưới nước, phân tích phạm vi hoạt động của tàu ngầm trong các vùng biển trọng yếu và các tuyến đường ra vào của chúng, đồng thời cung cấp hỗ trợ tình báo cho các hoạt động chống tàu ngầm. Vị trí hoạt động của tàu giám sát Mỹ được ghi nhận diễn ra ở vùng biển xung quanh quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền Việt Nam nhưng bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép, và quần đảo Trung Sa ở Biển Đông, bao gồm bãi Macclesfield và bãi cạn Scarborough. Theo SCSPI, toàn bộ khu vực này là nơi lý tưởng cho tàu ngầm và cả tàu tác chiến chống tàu ngầm nhờ nước sâu hơn 2.000 mét và môi trường thủy văn phức tạp. Điều đáng chú ý là báo cáo ghi nhận tàu USNS Victorious và USNS Impeccable đã được theo dõi ở vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa, một khu vực mà Hải quân Mỹ hầu như không đến thăm trước đây. Điều này cho thấy Hải quân Mỹ dường như cũng đang mở rộng khu vực giám sát của mình. Sự gia tăng hoạt động chống tàu ngầm của Mỹ không phải là không có lý do, khi mà Trung Quốc được cho là có một trong những hạm đội tàu ngầm lớn nhất thế giới. Báo cáo của Lầu Năm Góc năm ngoái cho biết, Trung Quốc có 4 tàu ngầm tên lửa đạn đạo, 6 tàu ngầm tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân và 46 tàu ngầm tấn công chạy bằng động cơ diesel. Mặc dù Mỹ có nhiều tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân hơn, nhưng Trung Quốc đang bắt kịp. Các quan chức quân sự Mỹ cho biết Trung Quốc có khả năng sẽ có từ 65 đến 70 tàu ngầm vào cuối thập kỷ này. Trước khi báo cáo SCSPI được đưa ra, phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Triệu Lập Kiên, đã chỉ trích Mỹ làm gia tăng căng thẳng thông qua 2.000 hoạt động giám sát chặt chẽ và khoảng 20 cuộc tập trận hải quân quy mô lớn trong năm nay, tất cả đều tập trung vào Trung Quốc, thậm chí nhiều cuộc tập trận gần bờ biển của Trung Quốc. Tuy vậy, Washington cho biết các hoạt động như vậy là cần thiết để kiểm soát các tuyên bố quá đáng của Trung Quốc. Có thể thấy, mặc dù quân đội Trung Quốc đã vượt qua nhiều thách thức về công nghệ để chiếm ưu thế của Hoa Kỳ trong những năm gần đây, và rõ ràng là Mỹ nhận thấy được sự đe dọa về tốc độ phát triển khí tài của Bắc Kinh. Thế nhưng, theo một nhóm nghiên cứu quân sự có trụ sở tại California, đã thống kê rằng phần lớn tiến bộ của Trung Quốc là sản phẩm đào nhái, mua lại và liên doanh của nước ngoài. Theo South China Morning Post, một tổ chức tên là RAND Corporation, một nhóm nghiên cứu tập trung vào an ninh có trụ sở tại California, Mỹ, nhận được khoảng 80% tài trợ từ các cơ quan liên bang khác nhau. Báo cáo mới nhất vừa công bố là được tài trợ bởi quân đội Hoa Kỳ. Báo cáo đã xác định rõ Trung Quốc là mối đe dọa rõ ràng về tốc độ đầu tư vào các khả năng quân sự đối với Mỹ. Nhưng phần lớn tiến bộ của Bắc Kinh là kết quả của hành vi sao chép tài sản trí tuệ, mua lại và liên doanh của nước ngoài. Đánh giá được thực hiện trong bối cảnh Lầu Năm Góc đang tiến hành xem xét lại chính sách Trung Quốc của họ. Và khi chính quyền ông Biden tăng tốc các nỗ lực nhằm ngăn chặn công nghệ Mỹ đóng góp vào những tiến bộ quân sự của Trung Quốc. Báo cáo của tổ chức RAND đã nêu ra 3 khuyết điểm mà quân đội Trung Quốc phải đối mặt khi thực hiện hành vi sao chép, đó là không có chất bán dẫn cao cấp, tàu ngầm tàng hình và động cơ máy bay. Ngoài ra, các nhà nghiên cứu Mỹ kết luận rằng các hệ thống vũ khí của Trung Quốc tụt hậu vài năm so với các đối tác của Mỹ, đồng thời lưu ý những điểm tương đồng nổi bật giữa máy bay chiến đấu phản lực J-20 và J-31 của Trung Quốc với máy bay F-22 và F-35 của Lockheed Martin, Mỹ. Trả lời những cáo buộc từ tổ chức RAND, một đại diện của Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington nói rằng Mỹ chưa bao giờ đưa ra bất kỳ bằng chứng chắc chắn nào cho những cáo buộc lặp đi lặp lại về việc Trung Quốc đánh cắp tài sản trí tuệ, và cho biết quân đội Trung Quốc đang đẩy mạnh nỗ lực đổi mới khoa học công nghệ và bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ. Năm 2016, Mỹ đã kết tội và bỏ tù một công dân Trung Quốc vì nỗ lực thu thập thông tin quân sự nhạy cảm, bao gồm dữ liệu liên quan đến F-22 và F-35, cũng như máy bay chở hàng quân sự C-17 của Boeing. Theo nguồn tin từ South China Morning Post, động cơ máy bay từ lâu đã trở thành một điểm nghẽn trong những tiến bộ quân sự của Trung Quốc. Với công nghệ cánh tua bin nói riêng là một vấn đề dai dẳng. Các nhà nghiên cứu RAND viết việc phát triển thành công một động cơ máy bay bản địa và sản xuất với số lượng lớn sẽ báo hiệu một bước ngoặt trong khả năng của ngành công nghiệp quốc phòng Trung Quốc. Trở lại với cuốn sách trắng quốc phòng mà Nhật Bản vừa công bố hôm thứ Ba ngày 13 tháng 7, gây rúng động cộng đồng quốc tế với nhiều ý kiến trái chiều. Mới đây, phía Đài Loan lại tiếp tục mổ xẻ và tiết lộ thêm một tình tiết có thể gây tranh cãi dữ dội từ phía Bắc Kinh. Đó là Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã lần đầu tiên xóa Đài Loan khỏi bản đồ của Trung Quốc. Theo Taiwan News, trong những năm trước, sách trắng đã hợp nhất Đài Loan và Trung Quốc trong cùng một chương và bản đồ, thu hút sự chỉ trích từ những người Đài Loan sống ở Nhật Bản. Tuy nhiên, phiên bản mới nhất nhấn mạnh sự khác biệt giữa Trung Quốc và Đài Loan khi hòn đảo được đưa ra khỏi chương sách trắng về Trung Quốc. Bên cạnh đó, trên bản đồ hiển thị khu vực hòn đảo cùng với Bắc Kinh trong những năm trước thì năm nay lại được xóa khỏi bản đồ. Tất cả những điều này được phía Đài Loan khẳng định là sự thay đổi chính sách của Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi. Trong cùng ngày công bố sách trắng quốc phòng Nhật Bản, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên đã chỉ trích Nhật Bản can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ của Trung Quốc.
Thưa quý vị, một tín hiệu tích cực có thể làm dịu căng thẳng biên giới giữa Trung Quốc và Ấn Độ vừa nhen nhóm vào giữa tuần này khi Ngoại trưởng Ấn Độ Subrahmanyam Jaishankar và Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc gặp kéo dài 1 tiếng đồng hồ vào hôm 14 tháng 7 theo giờ địa phương và đã nhất trí tìm kiếm một giải pháp được cả hai bên chấp nhận nhằm đảm bảo sự ổn định, tránh gia tăng căng thẳng. Nguồn tin từ Reuters cho biết Ngoại trưởng hai nước Trung Ấn đã có cuộc gặp qua hình thức hội đàm kéo dài 1 giờ tại thủ đô của Tajikistan, bên lề hội nghị Ngoại trưởng Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Ngoại trưởng Ấn Độ đã nói với người đồng cấp rằng Trung Quốc và Ấn Độ đã thất bại trong việc giải quyết bế tắc về biên giới tranh chấp của họ ở phía tây dãy Himalaya, bất chấp một thỏa thuận vào năm ngoái, và điều này không có lợi cho bên nào cả. Theo thỏa thuận năm ngoái, các chỉ huy quân sự của cả hai bên đã hoàn thành việc rút quân, xe tăng và pháo binh khỏi khu vực hồ Pangong vào tháng 2, trong bước đầu tiên hướng tới việc rút toàn bộ khỏi các điểm xung đột khác. Tuy nhiên, ông Jaishankar cho biết mâu thuẫn vẫn chưa được giải quyết. Cả binh sĩ Ấn Độ và Trung Quốc đều thiệt mạng trong một cuộc đụng độ vào tháng 6 năm ngoái, tổn thất to lớn đầu tiên trên biên giới tranh chấp trong hơn 4 thập kỷ. Do vậy, hai bộ trưởng đã nhất trí tìm kiếm một giải pháp được cả hai bên chấp nhận cho vấn đề và bảo đảm sự ổn định trên thực địa bằng cách tránh bất kỳ hành động đơn phương nào có thể làm gia tăng căng thẳng. Thưa quý vị, chuyển sang những cập nhật mới nhất về chảo lửa ở Đông Phi. Theo Reuters, xung đột ở Ethiopia đang nóng lên khi Thủ tướng ra hiệu chấm dứt lệnh ngừng bắn mà chính phủ nước này đã đưa ra hồi tháng 6. Đồng minh của chính phủ, các chiến binh vùng Amhara cũng tuyên bố sẽ tiếp tục cuộc tấn công chống lại lực lượng Tigrayan. Sau cuộc chiến kéo dài 8 tháng kể từ tháng 11 năm ngoái, Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray TPLF đã chiếm lại phần lớn lãnh thổ của mình. Mới đây, sau khi giành được thị trấn chiến lược, TPLF thề sẽ tiếp tục tiến lên, chiếm lại miền Tây Tigray, một vùng lãnh thổ rộng lớn đã bị lực lượng Amhara chiếm giữ trong cuộc xung đột. Tháng trước, Thủ tướng Abiy Ahmed đã đột ngột ra lệnh ngừng bắn đơn phương và rút quân của chính phủ ra khỏi Tigray. Nắm bắt cơ hội, lực lượng TPLF đã liên tục đẩy mạnh các cuộc tấn công, chiếm lại phần lớn Tigray. Tuy nhiên, hôm 14 tháng 7, ông Abiy đã xác nhận đội quân nhà nước sẽ quay trở lại cuộc chiến. Chính quyền khu vực Amhara cũng bắt đầu tập hợp lực lượng dân quân tự nguyện để chuyển từ phương án tự vệ sang phản công, chống lại nhóm quân Tigray. Phát ngôn viên của Amhara, Gizachil Moline, tuyên bố, lực lượng dân quân và lực lượng đặc biệt của Amhara đã cố gắng phòng thủ một cách có hệ thống trong suốt thời gian qua, nhưng giờ đây chúng tôi đã hết kiên nhẫn rồi. Amhara sẽ mở các cuộc tấn công kể từ hôm nay. Vùng đất phía Tây Tigray từ lâu đã là nơi sinh sống của đông đảo người Tigray và Amhara. Những cuộc giao tranh trong thời gian tới giữa hai nhóm sắc tộc lớn nhất Ethiopia có thể thúc đẩy một làn sóng tị nạn khác, khiến 2 triệu người sống trong cảnh nghèo khó và phải rời bỏ nhà cửa của mình. Cập nhật diễn biến liên quan đến vụ ám sát Tổng thống Haiti. Thưa quý vị, trong một cuộc họp báo mới đây, cảnh sát nước này cho biết có 24 cảnh sát đang trong diện bị đề phòng và 4 người bị cô lập để phục vụ điều tra. Cảnh sát trưởng quốc gia Haiti Leon Charles đã xác định cựu thượng nghị sĩ Haiti John Joseph đã tham gia vào âm mưu ám sát Tổng thống Jovenel Moïse và khẳng định ông ta là người chịu trách nhiệm lên kế hoạch cho các cuộc họp và cung cấp vũ khí cho nhóm sát thủ. Cựu thượng nghị sĩ John Joseph đã đóng một vai trò rất quan trọng trong cuộc ám sát Tổng thống. Ông ấy là người cung cấp vũ khí và lên kế hoạch cho các cuộc chạm trán, đồng thời thiết lập đường dây liên lạc với các giới trí thức. Cảnh sát đang truy tìm ông ta. Chúng tôi yêu cầu người dân báo cáo ngay với cảnh sát nếu bắt gặp đối tượng. Vị cảnh sát trưởng cũng chỉ đích danh tổ chức tài chính Worldwide Capital Lending Group có trụ sở tại Florida đứng sau tạo nguồn quỹ để thực hiện hành vi tội ác. Tổ chức này chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về lời cáo buộc này. Đêm ngày 7 tháng 7, Tổng thống Moïse đã bị bắn chết tại nhà riêng bởi một nhóm sát thủ gồm 26 người Colombia và 2 người Mỹ gốc Haiti. 18 người Colombia đã bị bắt giữ, 3 người bị cảnh sát giết và 5 người vẫn đang bỏ trốn. Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Thưa quý vị, trước tình hình các nhóm phản động đang gây rối chia rẽ chính phủ và người dân, các kiều bào Cuba tại Argentina đã tụ tập quanh đại sứ quán để bày tỏ sự ủng hộ dành cho chính quyền Havana. Cảnh sát đã bao quanh tòa nhà trong khi những người biểu tình Argentina vẫn chơi nhạc và đưa ra các khẩu hiệu ủng hộ cuộc cách mạng cũng như yêu cầu Hoa Kỳ chấm dứt lệnh cấm vận. Ông Ricardo Peiro, Tổng bí thư Trung ương công nhận tự trị. Bảo vệ Cuba là bảo vệ Mỹ Latin, bảo vệ cuộc cách mạng là bảo vệ những người đã ở bên chúng ta trong suốt rất nhiều năm và trong những thời điểm khó khăn nhất. Trước đó, Tổng thống Cuba đã cáo buộc sự bóp nghẹt kinh tế của Mỹ chính là nguồn cơn gây ra tình trạng bất ổn của đất nước này.
Trong lúc đó, các nhóm nhân quyền đang ra sức kêu gọi chính phủ Nhật hủy bỏ một dự án bất động sản mà Tokyo đang đầu tư trên đất do Bộ Quốc phòng Myanmar sở hữu vì những tội ác mà lực lượng vũ trang này đã gây ra trong các cuộc đàn áp đẫm máu từ cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Theo Reuters, một liên doanh giữa các hãng tư nhân và doanh nghiệp nhà nước của Nhật Bản đang tiến hành dự án đầu tư xây dựng khu phức hợp văn phòng và khách sạn Y Complex trị giá hàng triệu đô la trên khu đất thuộc sở hữu của Bộ Quốc phòng Myanmar. Các nhóm nhân quyền, trong đó có tổ chức theo dõi nhân quyền, cho rằng Nhật Bản đã hoàn toàn thất bại trong việc đánh giá những rủi ro khi hoạt động kinh doanh ở Myanmar. Họ cho rằng thông qua việc trả tiền thuê, dự án Y Complex sẽ mang lại lợi ích cho Bộ Quốc phòng Myanmar như cung cấp tiền cho đơn vị này. Yuka Kiguchi, giám đốc điều hành của Mekong Watch, đã lên án mạnh mẽ việc các quỹ công của Nhật Bản có khả năng rơi vào tay Tatmadaw. Tuy nhiên, các quan chức chính phủ và đại diện các công ty Nhật Bản thanh minh rằng trước đó họ nghĩ tiền thuê do một bên trung gian trả. Cuối cùng, khoản tiền này sẽ thuộc về chính phủ Myanmar chứ không phải quân đội. Ở một diễn biến đáng chú ý khác liên quan đến thỏa thuận hạt nhân Iran được ký kết năm 2015 mà Mỹ dưới thời chính quyền ông Donald Trump đã đơn phương rút khỏi. Theo Reuters, Nhà Trắng đã khẳng định Hoa Kỳ sẽ tiếp tục các cuộc đàm phán hạt nhân với Iran, bất chấp một âm mưu của Iran bắt cóc một nhà báo ở Hoa Kỳ đã được công khai. Một bản cáo trạng của Bộ Tư pháp Hoa Kỳ chưa được niêm phong hôm thứ Ba ngày 13 tháng 7 cho thấy các công tố viên đã buộc tội 4 người Iran được điều tra là những tình báo viên trong một âm mưu bắt cóc nhà báo. Mặc dù bản thông cáo không nêu tên nạn nhân, nhưng báo chí xác định nhà báo bị nhóm người Iran tiếp cận là Masih Alayja, người Mỹ gốc Iran đang làm việc cho Đài Tiếng Nói Mỹ. Theo các công tố viên, cô Masih Alayja là mục tiêu của cơ quan mật vụ Iran vì có những bài viết liên quan đến chế độ của nước Cộng hòa Hồi giáo này. Thư ký báo chí Jen Psaki cho biết, Nhà Trắng lên án âm mưu này, nhưng thỏa thuận hạt nhân sẽ cần phải tiếp tục đàm phán. Cũng trong một thông tin liên quan đến tình hình nội bộ nước Mỹ, trước làn sóng di cư ồ ạt từ Trung Mỹ gây ra sự hỗn loạn tại khu vực biên giới, Hoa Kỳ đã dùng biện pháp truyền thông. Cụ thể, Nhà Trắng đã chạy hơn 30.000 thông tin tuyên truyền trên đài phát thanh mỗi tháng để làm lung lạc niềm tin của người di cư. Mục tiêu của chiến dịch này là truyền tải các thông điệp khiến người di cư thay đổi ý định tìm đường sang Hoa Kỳ thông qua biên giới Mỹ-Mexico. Trong đó, Nhà Trắng nỗ lực thay đổi niềm tin của người di cư vào việc nới lỏng các quy định ở khu vực biên giới mà chính quyền Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố, đồng thời tìm cách ngăn chặn các thông tin sai lệch do những kẻ buôn lậu lan truyền. Các nội dung đăng tải cũng xoay quanh chủ đề định hướng người nghe từ bỏ giấc mơ Mỹ để xây dựng cuộc sống tốt đẹp ở quê nhà. Các quảng cáo được chạy ở El Salvador, Guatemala và Honduras bằng tiếng Tây Ban Nha và 5 ngôn ngữ bản địa khác. Người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết tổng chi phí cho chiến dịch là khoảng 600.000 đô la một tháng. Khoản ngân sách này chi trả cho các khoản phí đăng quảng cáo kỹ thuật số trên nhiều nền tảng, phát các vở kịch trên đài phát thanh, quản lý nội dung sáng tạo, đo lường và đánh giá kết quả cũng như thanh toán lương cho nhân viên. Chưa ghi nhận được liệu kế hoạch này có đem lại kết quả như giới chức Washington mong muốn hay không, nhưng ông Andrew Seeley, Chủ tịch của Viện Chính sách Di cư cho rằng người dân sẽ khó tin vào các thông điệp nếu như những nội dung đó không được truyền tải bởi những người mà họ tin tưởng và kính trọng, như các nhà lãnh đạo tôn giáo hoặc những nhân vật công chúng. Theo CNN, đầu năm nay, số lượng người di cư từ El Salvador, Honduras và Guatemala bị lực lượng tuần tra biên giới bắt giữ đã tăng lên đáng kể. Theo số liệu của Hải quan và Bảo vệ biên giới Hoa Kỳ, dù lượng người di cư đã bắt đầu giảm từ tháng 4, nhưng con số ghi nhận được vẫn còn ở mức cao. Thưa quý vị, những ảnh hưởng từ đại dịch Covid-19 đối với nhân loại trên toàn thế giới là đếm không xuể, kể không hết. Theo một thống kê mới nhất của Liên Hợp Quốc, cũng vì đại dịch Covid-19 mà đã có gần 23 triệu trẻ em phải bỏ lỡ tiêm chủng định kỳ vào năm ngoái, con số cao nhất trong hơn một thập kỷ, thúc đẩy sự bùng phát của bệnh sởi, bại liệt và các bệnh có thể phòng ngừa khác. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, bệnh sởi, một trong những căn bệnh dễ lây lan nhất thế giới, có thể gây tử vong cho trẻ em dưới 5 tuổi, đặc biệt là ở các nước châu Phi và châu Á có hệ thống y tế yếu kém. Còn đối với bệnh bại liệt, có thể khiến trẻ em phải chịu cảnh nằm liệt giường suốt đời. 10 quốc gia dẫn đầu là Ấn Độ và Nigeria chiếm phần lớn trong số 22,7 triệu trẻ em chưa được tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu, uốn ván và ho gà DTP vào năm 2020, con số nhiều nhất kể từ năm 2009. Bên cạnh đó, báo cáo cho biết 66 quốc gia đã hoãn ít nhất một chiến dịch tiêm chủng chống lại các bệnh có thể phòng ngừa được. Báo cáo cho biết thêm, các đợt bùng phát bệnh sởi lớn và gây hỗn loạn đã được ghi nhận tại các điểm nóng bao gồm Afghanistan, Mali, Somalia và Yemen. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng tin vui mà các nhà nghiên cứu ở California mang đến mới đây. Theo đó, các nhà khoa học đã tiếp cận thành công sóng não của một người đàn ông không thể nói được do bị bại liệt và chuyển đổi suy nghĩ của anh ta thành những câu chữ có thể hiểu được.
Theo Edward Chang, tác giả chính của nghiên cứu cho biết trong một tuyên bố từ Đại học California, đây là minh chứng thành công đầu tiên được biết đến về việc giải mã trực tiếp thành chữ từ hoạt động não của một người bị liệt và không thể nói. Nghiên cứu được công bố trên tạp chí y học New England hôm thứ Tư 14 tháng 7, chỉ ra rằng phương pháp mà các nhà nghiên cứu thực hiện một ngày nào đó có thể giúp hàng nghìn người không nói được nếu phương pháp này được phát triển hơn nữa. Trong quá trình nghiên cứu, các nhà khoa học đã cấy ghép các điện cực vào phần não của một người đàn ông bại liệt, nơi chịu trách nhiệm điều khiển giọng nói, và sau đó đã tạo ra kho từ vựng gồm 50 từ. Cách tiếp cận này được gọi là quá trình tạo thần kinh giọng nói, khai thác vào các khía cạnh tự nhiên và linh hoạt của lời nói, hứa hẹn giao tiếp hữu cơ và nhanh chóng hơn. Người chỉ đạo dự án cho biết chỉ còn vài năm nữa là sẽ có một hệ thống hữu ích về mặt lâm sàng cho phép khôi phục giao tiếp của người không thể nói. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 16 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.